chào quý vị và các bạn. Chào mừng quý vị đã đến với kênh Phượt A đến Z, khắp nơi đều là nhà. Thì quý vị có thể thấy sau lưng hai cha con là những cung đường đầu tiên của chuyến hành trình vượt đèo Hải Vân quý vị ơi. Là nằm ở trên đỉnh núi, ở trên sườn núi của Hải Vân Quan, là một trong những ngọn núi thuộc hệ thống dãy núi Bạch Mã. Và một bên quý vị có thể thấy là núi rất là cao và núi xếp tầng tầng lớp lớp quý vị ơi. Và ở bên dưới đó là biển quý vị. Giới thiệu quý vị vậy, đây là con chiến mã hai cha con sẽ dùng để vượt đèo quý vị ơi. Hai cha con đã chuẩn bị rất nhiều dụng cụ cũng như là tư trang cá nhân. Quý vị có thể thấy đây. Thứ nhất là để lên được đỉnh đèo thì hai cha con đã chuẩn bị cơm quý vị. Đây là cơm hai cha con đã mua ở dưới và dỡ theo đến khi nào mà tới ranh giới giữa Quảng Nam với lại Huế thì hai cha con sẽ ăn cơm. Và thứ hai đó là quần áo và võng quý vị. Khi nào mà gặp những cái cung đường vắng thì nhưng mà hai cha con sẽ dùng võng này để có thể linh hoạt để cho bé An nghỉ ngơi quý vị ơi. Tại vì bé An nhiều khi đi xa cũng mệt quý vị, nên là gặp những nơi bóng râm như thế này thì sẽ cho bé An nghỉ ngơi. Và một số đồ ăn nhẹ quý vị. Đây là bánh mì ngọt, là một số đồ ăn nhẹ. Và đặc biệt hơn đó là hai cha con đã chuẩn bị rất nhiều nước rồi. Đây là có một phích nước ngọt của bé An đây. Phích nước này là phích nước cam quý vị. Đây, nước cam. Và đây bé An đây. Đây là bé An. Và hai cha con đang cách thành phố Huế đó là 86 km. Và với cái cung đường này, cung đường rất là dốc. Một bên là dãy núi đây quý vị, trùng điệp điệp. Đây là dãy Hải Vân Quan. Và một bên là vịnh quý vị, vịnh biển. Đây xe chạy đi quý vị. Thì không làm mất thời gian nữa thì bây giờ hai cha con sẽ lên xe và lên đường thực hiện chuyến hành trình kéo dài khoảng 130 km từ bên Đà Nẵng vượt đèo Hải Vân cũng như qua bên thành phố Huế. Thì xin mời quý vị cùng đồng hành cùng hai cha con để tìm hiểu một trong những cung đường đẹp nhất và nguy hiểm nhất của Việt Nam quý vị ơi. Quý vị có thể thấy là sương mù bao quanh cũng như là mây bao quanh đỉnh núi quanh năm, nên đây được còn gọi là Hải Vân hay là đèo Vân quý vị, đèo mây đấy. Hải Vân có nghĩa là một bên là biển là hải, có nghĩa là biển, còn Vân có nghĩa là mây trắng bao phủ quanh năm quý vị ơi. Và hai cha con sẽ quay ngày đầu tiên thì hai cha con sẽ quay và dừng chân tại đỉnh của đèo Hải Vân. Và hai cha con sẽ nghỉ trưa ở đó và ăn uống ở đó. Tới chiều thì khoảng 3 giờ hai cha con sẽ đổ đèo xuống. Và đến buổi tối thì hai cha con sẽ nghỉ ở vịnh Lăng Cô quý vị ơi. Lăng Cô thuộc Huế. Đây. Một bên là biển quý vị. Một bên là núi rất là cao, rất là sâu thăm thẳm luôn quý vị ơi. Và hai cha con đang lên dốc này. Ở dưới là những cái hàng cây dương quý vị ơi, rất là xanh tốt. Đây đang là triền núi của của núi Hải Vân Quan. Và nằm trong hệ thống núi dãy Bạch Mã. Wow, hai cha con đang đi trên con đường uốn lượn quý vị ơi, rất là dốc. Đây, những hàng cây dương ở hai bên rất là đẹp. Đây, trước mặt của hai cha con đã là đỉnh núi Hải Vân Quan quý vị. Wow, rất là cao, rất là dốc, đá xếp tầng tầng lớp lớp quý vị ơi. Thật sự là đây là cả một dãy núi luôn chứ không chỉ một ngọn đâu quý vị.
Wow kìa, đẹp kìa. Quý vị có thể xem bên đây này. Đây, quý vị có thể thấy ở bên kia đó là vịnh Đà Nẵng đấy quý vị. Bên kia là thành phố Đà Nẵng. Đây. Và ở bên đây là núi Sơn Trà, bán đảo Sơn Trà ở phía xa xa quý vị ơi. Đây là bán đảo Sơn Trà. Và bán đảo Sơn Trà và dãy núi Hải Vân Quan sẽ tạo ra một vịnh biển, đó là vịnh biển Đà Nẵng quý vị. Vịnh biển Thanh Khê của Đà Nẵng quý vị. Đây. Đây là một vịnh biển tạo thành hình vòng cung đó quý vị. Đây là cửa biển đây, cửa vịnh đổ ra Biển Đông quý vị. Rất là đẹp. Dưới ánh nắng này thì hai cha con quay những cái thước phim rất là đẹp, nhưng mà có vẻ là cũng hơi gay gắt quý vị ơi. Wow, rất là dài. Và cái đèo Hải Vân này kéo dài 20 km từ vịnh Đà Nẵng, từ Đà Nẵng kéo dài tới vịnh Lăng Cô là tổng cộng 20 km quý vị ơi. Quý vị có thể thấy rất là dốc luôn. Wow. Hai cha con đang đi tới là một cái khúc mặt rất là cao, rất là hiểm trở luôn quý vị. Rất là dốc của đèo Hải Vân. Rất là cao. Rất là cao nên mọi thứ giống như là ở trên đây giống như là mờ mờ ảo ảo quý vị ơi. Sương trên đây cũng, không khí ở trên đây mình cảm giác cũng rất là mát hơn rồi. Rất là mát rồi quý vị. Không còn gai gắt như ở dưới nữa. Và ở đây mình cảm thấy là từng cái đợt mà gió biển thổi vào rất là mát lạnh luôn quý vị. Wow. Hai cha con có thể dừng lại đây rồi. Đây là một cái khung cái khúc mặt phải nói là rất là dốc. Đây là khúc gọi là Cùi Chỏ quý vị ơi. Đây. Và phóng tầm mắt ra đây là biển, là thành phố Đà Nẵng quý vị. Bên kia là đảo Cù Lao Chàm. Cù Lao Chàm. Hai cha con đã ra khỏi vịnh Đà Nẵng rồi. Và bên kia là đảo Cù Lao Chàm quý vị. Xa xa kia. Rồi, đây là khúc gọi là Cùi Chỏ rất là dốc. Rồi quay đi con. Đây. Ở đây là các phương tiện lớn, xe lớn đều phải rất là cẩn thận quý vị. Quý vị có thể thấy là hai cha con đang hướng vào bên trong núi đây. Hướng kia ra biển, hướng này vào núi đây quý vị. Đây. Đây là hình ảnh hai cha con đây. Mát không An? Mát không? Mát đúng không? Ở dưới thì rất là nóng, nhưng mà lên đây thì hai cha con cảm thấy rất là mát. Wow, cảm giác rất là mát luôn quý vị. Đây là phía trước đây. Có một trạm dừng chân ở đây quý vị ơi. Chắc là có lẽ là đã sắp tới ranh giới giữa Huế với lại Đà Nẵng rồi. Đây là đã tới được ranh giới của tỉnh Thừa Thiên Huế và Đà Nẵng rồi quý vị. Quảng Nam quý vị ơi. Đây. Đây là hai cha con đã đến được Thừa Thiên Huế rồi. Đây là bản Thừa Thiên Huế đây. Và xa xa hai cha con đã thấy vịnh Lăng Cô rồi quý vị ơi. Vịnh Lăng Cô
một trong những vịnh biển đẹp của tỉnh Thừa Thiên Huế quý vị ơi. Đây, đường hiện tại hồi nãy là lên dốc, nhưng mà bây giờ thì đường xuống dốc quý vị, xuống dốc liên tục luôn. Gió biển thổi vào thì hai cha con cảm giác rất là mát lạnh luôn, mặc dù là trời đang rất là nắng luôn quý vị, vời luôn quý vị. Nếu như có cơ hội thì quý vị nên đến Đà Nẵng và chọn cho mình những cái cho mình một lựa chọn, cho mình một cơ hội để đến với để vượt qua đoạn đường này quý vị, đường đèo Hải Vân. Phải nói là đây là một trong những thiên hạ đệ nhất hùng quan, rất là đẹp, độ cao rất là dốc luôn. Hai cha con sẽ tìm một nơi nào đó để ăn trưa và nghỉ ngơi trước khi tới Vịnh Lăng Cô của Thừa Thiên Huế. Mát hen, giờ xuống đây hơi nóng lại hen. Hồi nãy trên kia là rất là mát, nhưng mà càng xuống thấp thì mình cảm thấy nhiệt độ thay đổi rất là nhanh luôn. Sự phân hóa độ cao rất là lớn. Wow, quý vị có thể thấy đây. Đây là nơi còn cung đường phải nói là rất là tuyệt vời cho các phượt thủ. Đường cứ uốn lượn quanh co, đồi núi rất là dốc. Phân hóa độ cao, phải nói là thiên nhiên rất là hùng vĩ quý vị. Nhìn vô máy quay, quá tuyệt vời. Đây là những cái thước phim đáng nhớ nhất của bé An sau này quý vị. Giơ tay lên. Ok, giơ tay lên. Rồi. Phải nói không cần phải ở nơi đâu xa, mà ở ngay tại Việt Nam mình cũng đã có những cái hùng quan, những cái cảnh đẹp mà thiên nhiên ban tặng rồi quý vị ơi. Không cần phải ở một cái nước quốc gia nào xa xôi cả. Và thật sự là nếu như đi hết Việt Nam thì cũng đã có rất là nhiều cái khung cảnh thiên nhiên cũng như là được ban tặng cho Việt Nam mình rồi. Suối thì suối quý vị ơi. Đây có một con suối quý vị ơi, và hai mẹ con ở dưới đây dừng lại ăn cơm cũng như là sẽ ở lại con suối này quý vị. Đây có một con suối rất là trong đây. Đây đâu có đường xuống đâu con. Đi. Bum và bé Khánh An xin kính chào quý vị và các bạn. Chào mừng quý vị đã đến với kênh Phượt A đến Z.
khắp nơi đều là nhà. Kênh là nơi chia sẻ về những chuyến hành trình của hai cha con đến những vùng đất mới, tìm hiểu về văn hóa, ẩm thực và phong tục tập quán của người dân bản địa. Bên cạnh đó, kênh còn muốn gửi tới quý vị một thông điệp đặc biệt là dù ở bất cứ phương trời nào, khi có những người thân yêu nhất bên cạnh thì nơi đó sẽ là nhà của chúng ta. Nếu quý vị thấy video hay và ý nghĩa thì đừng quên để lại like và đăng ký kênh nhé. Và bây giờ hai cha con xin chào và Hẹn gặp lại. lại.